một con cá lóc chiên xù siêu to khủng lồ nha. Rồi nó dài cỡ nào? Nó dài Bằng cái gì? nó dài bằng cái mâm nha các bạn. Đó, con cá siêu to khủng lồ nha. Ai chiên? Ai chiên? Bà ngoại mình chiên ngon lắm đó. Đó, ông bà ngoại mình chiên đó. Rồi đây bánh tráng cuộn với cả nha, nước mắm nữa nè, là rau nè. Đó các bạn ơi, ai muốn ăn về bắt cả đồng mà ăn nha. Đây là rau bà thỏ vlog số 1. Các bạn nhớ like. Các bạn nhớ like